Bạn có bao giờ tự hỏi vì sao mình càng níu giữ thì càng khổ, càng yêu nhiều lại càng tổn thương không? Có phải vì bạn chưa học cách buông, không phải là mất đi, mà là đặt xuống gánh nặng để bình an tìm về? Cổ nhân từng dạy, gốc rễ của khổ đau chính là sự chấp thụ, và buông bỏ chính là chìa khóa mở ra cánh cửa bình an. Có những lúc bạn nghe ai đó khuyên rằng buông đi, khổ sẽ hết. Nghe thì đơn giản, nhưng làm thì khó vô cùng. Trong video hôm nay, tôi sẽ chia sẻ với bạn những lời khuyên sâu sắc mà bất kỳ ai trong đời cũng từng trải qua. Nếu bạn đang mỏi mệt, nếu trái tim bạn đang rướm máu, thì xin hãy ở lại, vì biết đâu chỉ một lời trong đây có thể mở ra cho bạn cánh cửa mới. Nếu bạn đang bận rộn và muốn rời khỏi video này, thì hãy thả tim và đăng ký kênh Cổ Nhân Xưa để lần sau bạn xem tiếp nhé. Bạn có bao lần tự hỏi tại sao trái tim mình cứ mãi ngóng trong một bóng hình đã rời xa, như kẻ đứng bên bờ sông mong con thuyền quay lại bến cũ? Nhưng thuyền đã ra khơi, sông vẫn trôi, và chúng ta cứ đứng mãi nơi bờ để thời gian chảy qua đôi mắt mỏi mòn. Đức Phật từng nói, nguyên nhân sâu xa của khổ đau chính là sự chấp thụ. Khi ta bám chặt vào một điều đã mất, chẳng khác nào ôm chặt một giấc mơ đã tàn, để rồi mỗi sáng tỉnh dậy, lòng lại thêm hụt hẫng. Tôi biết, chờ đợi có lúc là niềm tin, nhưng cũng có khi là gông cùm. Có người đứng dưới ngọn đèn đường, mỗi đêm ngước nhìn màn hình điện thoại, mong một dòng tin nhắn đơn sơ, như kẻ khát mong một giọt nước trong sa mạc. Nhưng càng mong, khát lại càng nhiều, và cuối cùng chỉ còn lại vị mặn của nước mắt. Cổ nhân từng dạy, nắm giữ một cái bóng cũng là vô ích, bởi bóng chỉ theo ta khi còn ánh sáng, tắt đi rồi thì không còn gì để giữ. Bạn thử nghĩ mà xem, có ai bắt được gió trong bàn tay đâu. Càng cố siết chặt, gió càng vụt qua kẻ tay. Chờ đợi một điều vô vọng cũng giống như đứng dưới trời, giang tay giữ lại những hạt mưa. Chỉ vài giây, nó đã tan biến, để lại khoảng trống lạnh buốt trong lòng. Nỗi khổ vì chờ đợi không phải từ người ta mong, mà từ chính cái tâm không chịu buông bỏ của mình. Có những đêm bạn nghe tiếng gió, lòng bỗng nghĩ rằng người ấy sẽ về. Có những sớm mai bạn thấy ánh nắng, lại ngỡ rằng hôm nay sẽ có tin vui. Nhưng càng ngày càng thấy, mọi chờ đợi ấy chỉ là ảo ảnh, như bóng trăng yên đáy nước, nhìn thấy đấy nhưng chạm vào chẳng bao giờ nắm được. Đức Phật đã từng dạy, mọi thứ trong đời đều do duyên sinh. Duyên đến thì gặp, duyên tàn thì rời, có níu cũng chẳng thể giữ. Chờ đợi đôi khi biến ta thành kẻ đi lạc ngay trong chính cuộc đời mình. Thay vì sống trọn từng khoảnh khắc, ta để trái tim treo lơ lửng ở một ngày chưa bao giờ đến. Như người ngồi ở ga tàu, bỏ lỡ hết bao chuyến xe đi qua, chỉ vì khư khư chờ một chuyến tàu không còn chạy nữa. Bạn thấy đó, chờ đợi trong vô vọng chẳng khác nào tự giam mình trong một nhà tù không cánh cửa. Tôi nhớ một câu của cổ nhân, khi một cánh cửa khép lại, hãy để nó khép. Vì nếu bạn cứ mãi nhìn về phía cửa cũ, bạn sẽ chẳng bao giờ thấy cánh cửa mới mở ra trước mặt. Người đã quay đi thì đã chọn lối rẽ riêng. Việc của ta không phải đứng chờ, mà là bước đi để tìm về ánh sáng của chính mình. Chờ đợi một bóng hình đã rời xa, chẳng khác gì ôm một cành hoa đã héo úa, hy vọng nó sẽ lại nở rộ như xưa. Nhưng hoa đã héo thì chẳng thể xanh tươi lại. Điều ta có thể làm chỉ là nhẹ nhàng buông tay, để dành khoảng trống cho một mùa hoa khác trổ bông. Bạn hãy thử nghĩ, nếu một khu vườn chỉ ôm mãi một gốc cây khô, thì làm sao còn đất cho mầm non mới mọc lên? Trái tim bạn cũng vậy, buông sự chờ đợi vô vọng chính là đang gieo lại một mảnh đất lành cho tương lai. Tôi biết, nhiều người vẫn tự dỗ mình rằng chờ đợi là hy vọng. Nhưng bạn ơi, có những hy vọng chỉ là chiếc cầu bằng khói. Bạn bước mãi rồi cũng rơi vào hư vô. Hy vọng chỉ có ý nghĩa khi nó còn được nuôi bằng thực tại. Còn khi người đã không quay về, khi mọi cánh cửa đã đóng, thì hy vọng ấy chỉ làm bạn thêm đau. Đức Phật từng khuyên, tâm trí con người giống như một khu vườn. Nếu cứ để cỏ dại mọc tùm, hoa sẽ không thể nở. Chờ đợi vô vọng chính là loại cỏ dại ấy. Nó hút hết dưỡng chất của trái tim, khiến bạn kiệt quệ mà chẳng còn sức để yêu thương điều xứng đáng. Chỉ khi dọn sạch cỏ dại
nghĩa là biết buông bỏ. Bạn mới thấy những đóa hoa mới có thể đơm nụ. Có thể bạn sẽ hỏi, buông bằng cách nào? Thật ra, buông không phải là quên, vì càng cố quên lại càng nhớ. Buông là biết chấp nhận sự thật, biết mỉm cười dù nó không như ý mình. Buông là quay lưng bước đi, dù trong lòng vẫn còn vết thương, nhưng ít ra bạn chọn đi về phía có ánh sáng, chứ không đứng mãi trong bóng tối. Bạn hãy thử một lần nhìn lại, xem có bao lần mình lãng phí tháng năm thanh xuân chỉ để chờ một người chẳng còn thuộc về. Những năm tháng ấy, lẽ ra bạn đã có thể cười nhiều hơn, đi xa hơn, sống trọn vẹn hơn. Chờ đợi vô vọng giống như để những bông hoa trong vườn mình héo úa, chỉ vì mãi ngóng một đóa hoa đã rụng từ mùa trước. Đừng để cả khu vườn của bạn tàn phai chỉ vì một nhành hoa cũ. Vậy nên bạn ơi, đừng đứng mãi dưới cơn mưa để chờ cầu vồng từ một hướng không bao giờ xuất hiện. Hãy quay về phía mặt trời, rồi bạn sẽ thấy cầu vồng của riêng mình. Buông sự chờ đợi vô vọng không phải là bỏ đi tình yêu, mà là trao cho trái tim cơ hội được chữa lành. Không còn ngồi đếm ngày, không còn ôm giấc mơ xa vời, bạn mới có thể sống thật với hiện tại, nơi từng nhịp thở, từng nụ cười đều quý giá vô cùng. Bạn hãy nhớ, người đáng để bạn chờ sẽ không bao giờ để bạn chờ. Người để bạn phải mỏi mòn chờ thì vốn dĩ chưa bao giờ thuộc về. Thế nên, hãy học cách buông để bước tiếp. Vì chỉ khi buông sự chờ đợi vô vọng, bạn mới thật sự bước vào hành trình tìm thấy chính mình. Người xưa có câu lưỡi không xương nhiều đường lắt léo. Quả thật, đôi khi chính cái không có xương lại gây ra những vết thương khó lành nhất. Đức Phật từng nhắc, lời nói có thể cứu rỗi một người, nhưng cũng có thể giết chết một người. Vậy nên, khi ai đó ném về bạn những câu cay nghiệt, chính giây phút ấy, bạn có hai lựa chọn. Hoặc là bạn ôm lấy như mang một khối đá trên vai, hoặc là bạn buông nó như thả một chiếc lá khô xuống dòng sông. Tôi hiểu, đôi khi những lời nói ấy đau lắm. Nó đau vì phát ra từ miệng một người bạn từng tin, từng thương. Nhưng bạn có nhận ra rằng lời nói chỉ là âm thanh thoáng qua trong không khí. Nó chỉ thật sự trở thành xiềng xích khi bạn cột chặt nó vào trái tim mình. Cổ nhân dạy, chim bay qua trời, không để lại dấu vết. Lời nói của người khác cũng vậy, chỉ là gió thoảng nếu bạn không nắm giữ. Bạn thử hình dung một căn phòng tối chỉ sáng khi bạn thắp lên ngọn đèn. Nếu bạn không bật đèn, bóng tối vẫn cứ ngập tràn. Tâm mình cũng thế, nếu bạn cứ giữ mãi những câu nói làm bạn đau thì chúng sẽ thành bóng tối bao phủ. Nhưng khi bạn học cách thắp sáng tâm bằng sự buông bỏ, những lời nói kia sẽ tự tan như bóng đêm gặp bình minh. Nhiều người thường nghĩ im lặng là yếu đuối, nhưng thật ra im lặng đôi khi lại là sức mạnh lớn nhất. Bởi im lặng không phải vì bạn không thể đáp trả, mà là vì bạn chọn không để những mũi dao kia khắc sâu vào tim. Giống như bạn đi dưới trời mưa, không thể ngăn mưa rơi, nhưng bạn có thể chọn mặc áo khoác và bước đi. Lời nói tổn thương của người khác cũng là cơn mưa, còn bạn chính là người có quyền quyết định để chúng làm ướt mình hay không. Có một câu chuyện cổ, một vị thiền sư từng bị người ta sỉ nhục thậm tệ, nhưng ngài chỉ cười. Đệ tử hỏi vì sao thầy không phản ứng. Thiền sư đáp, nếu có người mang quà đến mà ta không nhận, thì món quà đó vẫn thuộc về họ, không thuộc về ta. Lời nói cũng vậy, nếu bạn không nhận thì tổn thương sẽ không bao giờ chạm được đến bạn. Bạn thấy đấy, thật ra lời cay nghiệt chẳng có quyền lực gì. Quyền lực nằm trong việc bạn có để chúng ở lại trong tâm mình hay không. Giống như dòng sông, đá ném xuống có thể làm nước vỡ tung thành sóng, nhưng chỉ một lát sau, mặt sông lại phẳng lặng. Nếu tâm bạn đủ rộng, đủ sâu, những lời tổn thương kia cũng chỉ như hòn đá rơi xuống, không thể làm nước ngừng chảy. Bạn hãy thử nhớ lại, bao lần trong quá khứ bạn từng đau đớn vì một câu nói, vậy mà giờ đây, chúng đã chẳng còn ý nghĩa gì nữa. Điều khiến bạn còn nhớ chính là vết sẹo do bạn tự khắc sâu trong tim. Vậy tại sao không tập cho mình thói quen, khi nghe một câu nói làm đau, hãy thả nó đi ngay trong khoảnh khắc ấy, để nó không kịp gieo rễ. Người ta nói, khi bạn giữ một viên than nóng, bạn là người đầu tiên bị bỏng. Khi bạn giữ một câu nói độc ác, cũng chính bạn là người đau nhất. Buông ra không phải là quên,
mà là không để nó tiếp tục cào xé trái tim. Bạn hãy nghĩ, cuộc đời này vốn đã đủ những nỗi khổ, hà cớ gì phải tự thêm xiềng xích cho mình. Bạn có biết cây tre đứng vững trong bão tố không phải vì nó cứng, mà vì nó biết cúi mình theo gió. Tâm ta cũng cần mềm mại như vậy. Khi lời cay độc ập đến, đừng chống lại, hãy để chúng trôi đi như gió lùa qua ngọn tre. Gió chẳng thể bẻ gãy được tre, mà tre thì vẫn đứng hiên ngang sau bão. Tôi tin rằng người có thể làm bạn đau bằng lời nói, nhưng không ai có thể bắt bạn đau mãi. Nếu bạn không cho phép, quyền buông hay giữ nằm trong chính tay bạn. Hãy chọn buông, vì buông là cách bạn trả lại tự do cho trái tim. Đức Phật từng nói, một lời thiện lành có thể thay đổi cả cuộc đời. Vậy thì, thay vì giữ những lời ác ý, bạn hãy giữ lại trong tâm những lời tử tế, những lời đã từng sưởi ấm bạn. Hãy để mỗi câu nói đẹp đã là một bông hoa trong khu vườn tâm hồn, còn những câu cay độc thì chỉ là lá khô, gió đến sẽ mang đi. Và bạn biết không, khi bạn học cách buông bỏ những lời nói tổn thương, bạn sẽ thấy mình tự do đến nhường nào. Bạn sẽ không còn bị dắt đi bởi cảm xúc của người khác, mà tự đứng vững trên đôi chân của mình. Đó chính là sức mạnh của một trái tim trưởng thành. Bạn biết không, trong cuộc sống này có một chiếc bẫy vô hình mà hầu hết chúng ta từng rơi vào. Đó là thói quen so sánh bản thân với người khác. Tôi và bạn đều đã có những giây phút đứng lặng nhìn một người thành công, rồi thở dài tiếc nuối rằng tại sao họ được như thế, còn mình thì vẫn lận đận. Cái thở dài ấy giống như một sợi chỉ mảnh, nhưng lại trói buộc trái tim ta nặng nề. Đức Phật từng dạy, nếu cứ nhìn đời người khác để đánh giá bản thân, bạn sẽ mãi đi trong bóng tối mà chẳng nhận ra ánh sáng ngay trong chính mình. Bạn hãy thử ngắm một khu vườn đi. Trong vườn có hoa hồng, có sen, có cúc, có cẩm chướng. Mỗi loài đều nở theo mùa, tỏa hương theo cách riêng. Hoa hồng rực rỡ, nhưng có gai. Hoa sen thanh, khiết lại cần bùn để sống. Hoa cúc giản dị, nhưng lại nở bền. Không loài nào cần phải chứng minh rằng mình đẹp hơn loài khác, vì chính sự hiện hữu của nó đã là một điều kỳ diệu. Thế thì tại sao bạn lại so mình với người khác? Bạn cũng là một bông hoa, và chỉ cần nở đúng mùa của mình, hương sắc ấy sẽ làm trọn vẹn khu vườn đời. Sự so sánh giống như uống một ngụm nước mặn, càng uống lại càng khát. Bạn nghĩ rằng nhìn người giàu hơn, giỏi hơn sẽ là động lực, nhưng đôi khi nó chỉ gieo trong bạn một hạt giống của sự đố kỵ. Tâm đố kỵ như cỏ dại, nó mọc nhanh và che lấp cả hoa lành. Khi bạn để mình cuốn vào so sánh, bạn đã vô tình đánh cắp đi sự an yên vốn có trong trái tim. Người xưa có câu, biết đủ thì vui, không biết đủ thì khổ. Vậy nên, điều quan trọng không phải bạn đứng ở đâu so với người khác, mà là bạn có đang đi đúng đường đời mình không? Hãy nhớ, mỗi con người sinh ra đều có một con đường riêng. Con chim sẻ không thể bay cao như đại bàng, nhưng nó vẫn biết cách líu lo mang niềm vui đến cho người nghe. Đại bàng không hót líu lo, nhưng đôi cánh mạnh mẽ của nó lại mở ra một bầu trời tự do. Nếu bạn bắt chim sẻ phải bay cao như đại bàng, nó sẽ gãy cánh. Nếu bạn bắt đại bàng phải hót, nó sẽ lặng im đến tội nghiệp. Chúng ta cũng thế, mỗi người là một bản nhạc hoàn chỉnh. Nếu cứ so sánh, bản nhạc ấy sẽ trở thành lạc điệu. Có lần tôi đọc được một câu nói rằng, khi bạn ngước nhìn bầu trời, bạn thấy mây trôi lững lờ và ánh mặt trời chói rực, nhưng bạn quên rằng chính bàn chân mình đang chạm đất vững vàng. So sánh cũng giống như ngước nhìn mãi trời cao mà không nhận ra mặt đất, nơi mình đang đứng cũng là một phép màu. Bạn không cần phải trở thành ai khác để thấy mình có giá trị, vì giá trị ấy vốn đã nằm sẵn trong từng nhịp thở, từng ngày bạn còn có mặt trên đời. Đức Phật có dạy rằng không ai có thể đi thay con đường của bạn, và cũng chẳng ai có thể sống thay cuộc đời của bạn. Điều quan trọng là tự mình bước đi, tự mình khám phá. Khi bạn thôi so sánh, tâm bạn nhẹ như chiếc lá khô buông theo gió, không vướng bận, không chấp trước. Lúc ấy, bạn bắt đầu thấy rằng mình không hề kém cỏi, mà chỉ đang đi một lộ trình khác, một dòng chảy khác. Bạn hãy thử nhìn lại đi. Trong đời đã có những khoảnh khắc bạn cười thật sự hạnh phúc, dù không ai biết, không ai so đo. Đó là khi bạn chơi đùa cùng con trẻ,
khi bạn ngồi bên tách trà ấm trong một buổi chiều mưa, hay chỉ là khoảnh khắc bạn tự tay hoàn thành một việc nhỏ mà trước đó nghĩ mình không thể làm được. Những giây phút ấy đâu cần so sánh, đâu cần chứng minh, mà hạnh phúc vẫn hiện hữu tròn đầy. Người xưa từng nói, cây tùng chẳng bao giờ ganh tị với cây trúc, và cây trúc cũng chẳng cần phải tranh cao thấp với cây tùng. Mỗi cây đều có dáng đứng của riêng mình. Bạn cũng vậy, bạn chỉ cần đứng thẳng trên mảnh đất của đời mình, tỏa bóng mát cho những ai cần, thế là đủ. Khi tâm bạn thôi chạy theo bóng dáng của người khác, bạn mới nhận ra rằng chính bạn cũng đang là một bóng dáng đáng để ai đó nhìn lên. Có một sự thật thú vị rằng người ta thường chỉ so sánh với ai đó ở điểm mình đang thiếu. Thấy người giàu hơn thì so tài sản, thấy người giỏi hơn thì so kiến thức, thấy người xinh hơn thì so nhan sắc. Nhưng hiếm ai nhìn lại rằng mình cũng có những thứ họ không có. Có người giàu tiền nhưng thiếu thốn tình cảm, có người nổi tiếng nhưng chẳng còn một ngày bình yên, có người đẹp rực rỡ nhưng phải sống sau lớp mặt nạ đầy cô độc. Vậy thì so sánh làm gì khi chính bạn đã có những thứ mà họ cả đời khao khát? Tôi tin rằng khi bạn ngưng so sánh, bạn sẽ bắt đầu nở hoa. Hoa ấy không cần ai công nhận, không cần ai tán dương, mà vẫn tỏa hương cho chính bạn và những người đủ duyên ngang qua. Bởi lẽ không có hoa nào nở để làm vui lòng người khác, nó nở vì đến lúc phải nở. Bạn cũng vậy, bạn chỉ cần nở đúng mùa, thế là đủ để đẹp. Vậy nên bạn từ hôm nay hãy thử tập buông thói quen so sánh. Mỗi lần tâm khởi lên sự so sánh, hãy nhắc mình rằng hoa hồng không cần giống hoa sen cũng không cần giống hoa hồng. Bạn chỉ cần là chính bạn. Khi ấy, bạn sẽ thấy cuộc đời này dịu dàng hơn rất nhiều, và hạnh phúc sẽ đến mà không cần phải tìm đâu xa. Buông quá khứ không thể thay đổi. Tôi và bạn đều đã từng ngồi lặng lẽ một mình, để rồi tâm trí cứ như cuộn phim quay đi quay lại một cảnh cũ. Có khi là một lỗi lầm, một nỗi hối hận, hay một cuộc chia ly mà ta không thể quên. Giống như một người cứ ôm mãi hòn than nóng, hy vọng bằng cách đó sẽ làm nó nguội đi. Nhưng thực ra chỉ khiến đôi tay phỏng rác thêm. Đức Phật từng dạy rằng chấp vào những gì đã qua, cũng như níu giữ một giấc mộng đã tàn, chỉ tự làm mình thêm trói buộc. Có lần tôi thấy một cánh cửa gỗ cũ kỹ trong một ngôi nhà bỏ hoang. Cửa đã bị khóa chặt, chốt sắt rỉ sét, không thể mở nữa. Vậy mà có người cứ đứng gõ mãi, hy vọng cánh cửa đó sẽ bật ra để họ quay lại bên trong. Bạn có thấy quen không? Chúng ta vẫn thường làm như vậy với quá khứ, cứ gõ vào một cánh cửa đã khép kín, để rồi chẳng bao giờ có thể bước vào. Trong khi ngay phía sau lưng mình, một khung cửa mới đang hé sáng với biết bao cơ hội. Có người nói rằng nếu quá khứ là một con sông, thì ta chính là người ngồi bên bờ nhìn dòng nước chảy. Con sông ấy không bao giờ chảy ngược, nó chỉ xuôi về phía biển. Vậy tại sao ta lại cứ muốn lấy tay hứng lại dòng nước đã đi qua? Bạn và tôi đều biết, có những điều dù ta có hối tiếc bao nhiêu cũng chẳng thay đổi được. Điều duy nhất ta có thể làm là đứng dậy, rửa sạch đôi bàn tay, rồi mỉm cười với hiện tại. Tôi nhớ lời Khổng Tử từng dạy rằng người quân tử biết quay mặt đi khi bóng tối đã phủ sau lưng, bởi chỉ khi hướng về phía ánh sáng, ta mới thấy được lối đi. Quá khứ, dẫu có đẹp hay đau, cũng đã là cái bóng, mà bóng thì không bao giờ đi trước mặt, nó chỉ nằm sau lưng ta. Nếu cứ chăm chăm nhìn bóng, ta sẽ chẳng bao giờ thấy được mặt trời. Có khi bạn sẽ hỏi tôi, làm sao để buông những kỷ niệm đã khắc sâu như vết sẹo? Tôi cũng từng hỏi chính mình câu đó. Rồi một lần, tôi nghe được câu này từ một vị thiền sư. Kỷ niệm giống như những chiếc lá vàng mùa thu. Chúng rụng xuống, làm nên thảm lá đẹp, nhưng cũng chính là để cây chuẩn bị đón chồi non mới. Nếu cây cứ cố giữ từng chiếc lá cũ, nó sẽ không bao giờ vươn mình đón mùa xuân. Bạn thấy đó, chính thiên nhiên cũng dạy ta buông. Bạn có nhận ra rằng chính những gì đã qua mới cho ta bài học để trưởng thành hôm nay. Người từng làm bạn đau cũng vô tình giúp bạn biết quý trọng hơn những người thật lòng. Thất bại từng khiến bạn gục ngã cũng chính là thầy dạy kiên cường cho bước đi sau này. Khi nhìn quá khứ bằng lòng biết ơn, bạn sẽ không còn muốn bám víu vào nó nữa, bởi vì bạn hiểu rằng
nó đã hoàn tất nhiệm vụ của mình. Đức Phật có một lời dạy rất sâu: đừng tìm lại quá khứ, đừng mơ tưởng tương lai, hãy an trú trong giây phút hiện tại. Tôi đã suy ngẫm mãi câu đó và thấy chỉ cần ngồi yên, hít một hơi thở thật sâu, tôi liền hiểu rằng quá khứ đã khép, tương lai chưa đến. Chỉ có hiện tại này là thực. Hiện tại là cánh cửa duy nhất luôn mở cho bạn và tôi bước vào. Có những người dành cả đời để trách mình, như người cứ uống mãi ly thuốc đắng đã cạn. Họ quên rằng trước mặt mình còn có bình nước trong vắt, chỉ cần buông ly đắng xuống thì có thể uống một ngụm mát lành. Bạn thấy không, việc buông đôi khi đơn giản chỉ là đổi tay, đặt xuống cái cũ để cầm lấy cái mới. Nhưng con người lại cứ khư giữ ly thuốc đắng, rồi hỏi tại sao mình vẫn khác. Tôi tin rằng khi ta học cách buông quá khứ, ta sẽ thấy lòng nhẹ như cánh chim bay khỏi chiếc lồng. Bạn có thể từng mất mát, từng tổn thương, nhưng nếu cứ giữ mãi thì mất mát sẽ nhân đôi. Còn nếu buông ra, bạn sẽ có đôi tay trống để đón nhận niềm vui mới. Có một câu cổ nhân hay nhắc rằng nước chảy qua rồi thì không còn là nước hôm qua nữa. Thời gian cũng vậy. Mỗi sáng bạn thức dậy, bạn đã là một phiên bản mới, khác hẳn ngày hôm qua. Vậy thì tại sao lại cứ bắt mình sống trong một lớp áo cũ đã rách nát? Hãy cho phép bản thân khoác lên chiếc áo mới tinh của hôm nay. Bạn sẽ thấy mình đáng sống biết bao. Bạn thân mến, không ai trên đời chưa từng sai, chưa từng đau. Nhưng điểm khác biệt nằm ở chỗ ai biết buông thì tiến về phía trước, ai cố níu giữ thì mãi dậm chân. Nếu bạn còn đang khổ vì quá khứ, hãy tự hỏi: tại sao tôi lại giam mình trong ngục tù đã mở khóa? Hãy bước ra, vì tự do vốn đang chờ bạn ngoài kia. Khi buông, bạn không phủ nhận những gì đã từng xảy ra. Bạn chỉ đơn giản nói với chính mình rằng tôi đã đi qua và tôi đang đi tiếp. Quá khứ không biến mất, nó chỉ trở thành bậc thang để bạn bước lên cao hơn. Bạn hãy thử một lần ngồi xuống, thở chậm rãi, đặt tay lên ngực và tự nhủ: tôi tha thứ cho quá khứ của chính mình. Khi bạn làm được điều đó, bạn sẽ thấy lòng mình rộng mở. Và chính giây phút ấy, bạn đang thật sự sống. Có phải đôi khi bạn thấy mình đang sống trong một cái lưới vô hình, nơi mọi sợi tơ đều do chính bạn dệt, nên bạn mong muốn kiểm soát tất cả. Bạn muốn người khác hành xử theo cách bạn mong đợi, muốn công việc diễn ra như kế hoạch, muốn cuộc đời vận hành tròn trịa như hình trăng rằm. Nhưng đời vốn không phải một chiếc đồng hồ vận hành theo lịch trình chính xác, mà là dòng sông uốn lượn bất định, chảy qua những khúc quanh khó đoán. Đức Phật từng dạy rằng nguồn gốc của khổ đau chính là tham ái và chấp thuộc. Khi ta nắm chặt mọi thứ trong tay, chính bàn tay đó lại trở thành chiếc cùm giam giữ tâm mình. Bạn thử hình dung một người nắm chặt cát trong lòng bàn tay, càng siết chặt thì cát lại càng tuột qua kẽ ngón tay. Cuộc sống cũng như thế, càng muốn kiểm soát tuyệt đối, càng mất nhiều hơn. Khi bạn buông ra, thả lỏng, hạt cát mới nằm yên trên lòng bàn tay rộng mở. Chúng ta đôi khi giống như người cưỡi ngựa, muốn con ngựa chạy theo hướng mình vạch sẵn, nhưng đời lại như con gió, nó đâu chịu đi theo lối ta mong. Chỉ khi thả tay để ngựa tự chọn đường, bạn mới thấy có những đồng cỏ bất ngờ mở ra, đẹp hơn cả lối mòn mà bạn từng khăng khăng bám lấy. Người xưa có câu thuận theo tự nhiên thì sống an, nghịch thiên thì khổ mãi. Chúng ta thường quên rằng con người nhỏ bé trước vũ trụ mênh mông, chẳng ai có thể nắm được ngọn gió hay giữ lại được áng mây. Thế nhưng trong đời sống thường nhật, ta vẫn cố muốn sắp đặt hết thảy, từ lời nói của người khác đến cái nhìn của họ về ta. Và rồi thất vọng ập tới khi mọi thứ không như mong đợi. Lúc ấy, bạn có nhận ra rằng khổ đau không đến từ việc đời bất toàn, mà từ chính việc ta muốn nó hoàn hảo. Có khi ta chỉ cần ngồi yên, thở nhẹ một hơi, để mặc đời trôi theo nhịp riêng của nó. Buông ở đây không phải là phó mặc, mà là một sự thấu hiểu rằng mỗi người, mỗi việc, mỗi đoạn đường đều có quy luật và nhịp điệu riêng. Bạn chăm cây, bạn tưới nước, nhưng bạn không thể bắt nó nở hoa vào ngày bạn muốn. Nó sẽ nở khi thời gian chín mùi, khi nắng đủ ấm, mưa đủ tưới. Cuộc đời cũng vậy, có những kết quả chỉ đến khi nhân duyên hội đủ. Có người hỏi tôi, vậy buông có phải là để mặc sóng gió đẩy ta trôi dạt vô phương?
Tôi mỉm cười. Buông không phải là đứng yên cho số phận cuốn đi, mà là chọn đi cùng dòng chảy, thay vì ngược dòng đến kiệt sức. Người biết buông giống như người chèo thuyền thông minh, không cố chống lại dòng nước, mà biết xoay mái chèo theo nhịp sóng, để thuyền trôi êm đến bến cần đến. Đức Phật có dạy, đời sống vốn vô thường, mọi sự đều biến đổi. Cố nắm chặt cái không thể giữ, chẳng khác nào ôm một quả cầu lửa, càng ôm càng đau rát. Khi hiểu được lẽ vô thường, bạn sẽ nhận ra kiểm soát tuyệt đối chỉ là ảo tưởng. Vậy nên buông ra không phải mất mát, mà là trở về với sự thật. Giống như người đứng giữa đồng rộng, thôi không níu giữ đám mây trôi, bỗng nhận ra bầu trời xanh kia đã rộng lớn hơn tất cả những gì mình từng muốn nắm trong tay. Bạn đã từng trải qua cảm giác mệt mỏi khi cố điều khiển cảm xúc của người khác chưa? Bạn muốn ai đó yêu thương mình đúng cách, muốn họ cư xử hoàn hảo theo kỳ vọng. Nhưng con người đâu phải là một con rối. Mỗi trái tim có nhịp riêng, mỗi tâm hồn có con đường riêng. Khi bạn dừng việc bắt buộc người khác phải vừa vặn với khuôn mẫu của mình, tình yêu mới thật sự được thở, mới có không gian để lớn lên. Cũng vậy với công việc, nhiều khi ta muốn nó đi đúng lộ trình, từng bước một không lệch đi đâu. Nhưng chính những khúc quanh bất ngờ lại mở ra cơ hội mới. Những sai lệch tưởng như tai họa lại gieo mầm cho một con đường khác tốt đẹp hơn. Có khi thất bại hôm nay chính là bàn đạp cho một thành tựu ngày mai, nếu ta đủ bình tĩnh để buông sự kiểm soát thái quá và học cách đi cùng sự thay đổi. Bạn biết không, hạnh phúc thật sự không nằm ở việc cuộc đời diễn ra đúng như ý mình, mà ở chỗ mình chấp nhận được sự bất định và vẫn bình an đi qua nó. Giống như người biết thưởng thức hương vị của từng chén trà, dù trà đậm hay nhạt, vẫn thấy đó là món quà. Khi bạn thôi đòi hỏi cuộc sống phải ngọt đúng mức bạn muốn, thì mọi hương vị đều trở thành trải nghiệm quý giá. Có lúc chính trong sự buông bỏ kiểm soát, bạn lại tìm thấy tự do. Tự do không phải là quyền lực trên người khác hay trên số phận, mà là quyền được thảnh thơi trong từng hơi thở. Một tâm hồn biết thả lỏng sẽ không còn bị gông cùm bởi kỳ vọng, sẽ không còn run rẩy mỗi khi đời lệch khỏi kế hoạch. Tâm ấy giống như mặt hồ tĩnh lặng, soi bóng mây trời qua từng khoảnh khắc, không giữ, không cột, không đòi hỏi. Và khi bạn buông, bạn cũng trao cho mình một món quà. Đó là sự nhẹ nhõm. Giống như người vác gánh nặng trên vai suốt đoạn đường dài, chỉ cần đặt nó xuống, đôi vai lập tức thấy trời rộng thêm một chút, thấy bước chân nhẹ thêm một nhịp. Bạn không mất đi gì cả, bạn chỉ đang trả cuộc đời về đúng vị trí của nó, để mình không còn kiệt sức trên hành trình. Bạn có thể thử, ngay trong khoảnh khắc này, thả lỏng một điều gì đó mà bạn vẫn đang muốn nắm chặt. Có thể là một mối quan hệ, một công việc, hay đơn giản chỉ là một ý nghĩ. Hãy xem cảm giác ấy thế nào. Có thể giống như mở một khung cửa sổ để cơn gió mới ùa vào. Và khi gió mát chạm vào da thịt, bạn mới hiểu rằng buông chính là cách để được thở, để được sống thật sự trong từng phút giây. Có những mối quan hệ giống như một cơn mưa rào giữa mùa hạ, tưởng là làm mát cho tâm hồn, nhưng khi tạnh rồi chỉ để lại khoảng sân loang lột, ướt lạnh và hoang vắng. Bạn sẽ nhận ra có những người chỉ tìm đến khi bạn còn có thể cho họ một chút gì đó. Tiền bạc, sự giúp đỡ, danh lợi, hay thậm chí chỉ là để khỏa lấp sự cô đơn của họ. Khi bạn không còn đủ để họ lấy đi, họ biến mất như chưa từng quen biết. Lúc ấy, trái tim bạn không chỉ bị bỏ rơi, mà còn bị khoét sâu thêm một khoảng trống. Đức Phật từng dạy, khổ đau vốn không đến từ việc ta thiếu thốn bên ngoài, mà đến từ sự dính mắc bên trong. Ta đau không phải vì người kia rời bỏ, mà vì ta bám víu vào một mối quan hệ vốn đã rỗng ruột. Giống như ôm lấy một chiếc bình nước vỡ, càng ôm chặt, nước càng chảy ra, và bàn tay ta càng thêm đau rát. Buông ở đây không phải là chối bỏ con người ấy, mà là trả lại họ cho đúng vị trí của họ trong đời ta. Người khách trọ nhất thời không phải là người đồng hành đến cuối đường. Cổ nhân có câu, cây không sợ gió, chỉ sợ cành mục. Con người cũng vậy, không sợ khó khăn, chỉ sợ bạn bè giả dối. Trong đời, ta không thiếu người qua lại, nhưng lại rất ít người chịu đứng lại. Vậy nên đừng oán trách khi ai đó rời đi lúc bạn khốn khó. Hãy cảm ơn họ đã cho bạn thấy rõ đâu là tình thật,
đâu là giả tạm. Đôi khi mất đi một người không đáng giữ lại chính là cách để bạn mở ra khoảng trời cho người thật lòng bước đến. Tôi nghĩ buông bỏ những mối quan hệ lợi dụng giống như bạn dọn sạch một khu vườn. Ban đầu, nhìn khoảng đất trống trải, bạn sẽ thấy cô đơn. Nhưng khi bạn gieo hạt, chăm sóc, những mầm non mới sẽ mọc lên, xanh mướt, tràn đầy sức sống. Tình thương chân thành cũng như vậy, chỉ có thể đến khi ta biết dọn đi cỏ dại, để đất lành cho hoa nở. Giữ lại những người chỉ hút lấy dưỡng chất của bạn, chẳng khác nào để cho cây độc chiếm đất, và hoa hồng của bạn mãi không thể nở. Có khi bạn đã quen với việc bị lợi dụng đến mức không nhận ra. Một cuộc gọi chỉ khi họ cần vay mượn, một lời hỏi han chỉ để mở đường cho sự đòi hỏi phía sau. Hãy lắng nghe cảm xúc của chính mình, vì trái tim vốn không biết nói dối. Nếu mỗi lần tiếp xúc với ai đó bạn thấy kiệt sức hơn là bình an, hãy xem đó là lời cảnh báo. Tình bạn chân thành luôn đem lại sự an ủi, còn mối quan hệ lợi dụng chỉ gieo vào lòng bạn sự cạn kiệt. Đức Phật từng nhắc rằng người trí không giữ những thứ làm tâm thêm phiền não. Thứ gì khiến ta bất an, hãy nhẹ nhàng buông xuống. Vì nếu giữ chẳng khác nào bạn nắm chặt một nhành xương rồng, càng siết mạnh, máu càng chảy. Buông không phải vì ta ghét bỏ, mà vì ta thương mình đủ nhiều để không tiếp tục chịu đựng. Trong đời sống, ai rồi cũng sẽ một lần trải qua cảm giác hụt hẫng khi nhận ra người mình tin tưởng lại quay lưng khi mình khó khăn nhất. Đừng oán trách, vì chính điều đó giúp ta trưởng thành. Có những bài học phải trả giá bằng niềm tin bị đánh mất, nhưng sau cùng nó dạy ta biết trân trọng những mối duyên thật. Tựa như một người thợ gốm, chỉ qua những lần nung thất bại mới học được cách tạo ra chiếc bình hoàn hảo. Buông bỏ không đồng nghĩa với cô đơn. Khi bạn rời xa những kẻ chỉ đến để lấy đi, bạn sẽ có thêm không gian cho những người đến để trao tặng. Một nụ cười thật lòng, một cái nắm tay ấm áp, một sự quan tâm không vụ lợi, đó mới là ngọc quý trong đời. Nhưng để có chỗ cho ngọc, bạn phải can đảm vứt đi những hòn đá vô giá trị. Tôi muốn thì thầm với bạn rằng tình thương chân thành luôn hiện hữu quanh ta, chỉ là nhiều khi ta che mắt mình bởi những mối quan hệ giả tạm. Khi bạn học cách buông, trái tim bạn sẽ sáng trông như mặt hồ sau mưa, đủ tĩnh lặng để phản chiếu bầu trời xanh. Lúc ấy, bạn sẽ nhận ra cô đơn không đáng sợ. Đáng sợ nhất là ở bên cạnh người khiến bạn thấy cô đơn hơn chính mình. Và khi bạn can đảm cắt đi sợi dây trói buộc của những mối quan hệ lợi dụng, bạn sẽ thấy mình nhẹ nhõm hơn rất nhiều. Giống như một cánh diều thoát khỏi bàn tay nếu giữ sai lầm, nó sẽ bay lên cao, tìm thấy khoảng trời tự do vốn thuộc về nó. Bạn thấy đó, buông không phải là mất. Buông chính là cách để bạn tìm lại bình an. Giữ lại một người không thật lòng chỉ khiến bạn đánh mất chính mình. Nhưng buông đi, bạn sẽ thấy lòng rộng mở, và rồi tình thương chân thành sẽ tìm đến như một món quà mà cuộc đời đã chuẩn bị sẵn từ lâu. Bạn thân mến, khi nói đến kỳ vọng, tôi lại nhớ câu Phật dạy rằng gốc của khổ đau chính là sự bám víu. Và kỳ vọng chính là một dạng bám víu tinh vi, khiến ta tưởng như đang ôm lấy hạnh phúc, nhưng thực ra đang siết chặt lấy sợi dây buộc mình vào thất vọng. Có lúc tôi thấy mình giống như người cầm cung, hăm hở kéo thật căng, mong mũi tên bay thật xa. Nhưng rồi dây cung bật đứt, bàn tay đau nhói, mũi tên chưa kịp bay đã gãy vụn. Đời cũng vậy, càng kéo căng kỳ vọng, càng dễ tổn thương. Có những khi ta trông chờ một người phải luôn thấu hiểu ta, phải luôn bên ta trong từng khoảnh khắc. Nhưng cuộc đời vốn không vận hành theo mong muốn của riêng ai. Người kia cũng có thế giới riêng của họ, có lúc họ yếu mềm, có lúc họ mải mê. Nếu ta cứ đòi hỏi họ phải luôn đáp ứng, thì khác nào nắm chặt một nắm cát trong tay, càng siết mạnh càng rơi mất nhiều. Buông bớt kỳ vọng chính là mở bàn tay ra, để tình cảm tự nhiên thở, để yêu thương được sống bằng tự do, chứ không phải bằng gánh nặng. Kỳ vọng cũng giống như dựng một lâu đài trên mây. Khi ta đặt niềm tin vào những điều quá lớn lao, quá hoàn hảo, ta quên mất rằng mây vốn không phải nền móng. Đến một ngày gió thổi, mưa tràn, tòa lâu đài tan biến, ta hụt hẫng, ta đau. Nếu thay vì xây lâu đài trên mây, ta học cách xây một mái nhà nhỏ trên đất,
thì dẫu có bão giông vẫn còn chỗ trở về. Biết ơn một bữa cơm đạm bạc, biết trân quý một cái nắm tay, một câu hỏi han, tự khắc ta thấy đời trở nên đầy đủ. Tôi từng chứng kiến nhiều người bạn rơi vào khổ đau chỉ vì kỳ vọng không thành. Một người đặt hết hy vọng vào công việc, mong thăng chức, mong được trọng dụng. Khi điều đó không xảy ra, họ thấy cuộc đời tăm tối, chẳng còn gì ý nghĩa. Một người khác trông chờ người yêu phải sống y như trong tiểu thuyết, phải chiều chuộng mình từng chút một. Nhưng đời thực nào có ai hoàn hảo. Và thế là mâu thuẫn, thế là chia xa. Cuối cùng họ đều nhận ra thứ giết chết niềm vui không phải là người khác, mà chính là chiếc bóng kỳ vọng quá lớn họ tự treo lên đầu mình. Cổ nhân có câu càng kỳ vọng nhiều thì càng khổ nhiều. Đó không phải lời dạy để ta buông xuôi, mà là nhắc nhở ta biết đặt lòng ở đúng chỗ. Kỳ vọng giống như một cái thang, đặt đúng thì giúp ta leo lên cao, đặt sai thì ngã đau. Nếu ta chỉ mong được sống tử tế, mong mình mỗi ngày một chút trưởng thành, mong có ai đó yêu thương chân thành, thì đó là những kỳ vọng đẹp và vừa sức. Nhưng nếu ta muốn đời phải luôn chiều chuộng ta, muốn ai cũng phải đối xử với ta theo ý ta, thì đó chỉ là cái bẫy tự mình đào cho mình rơi xuống. Buông kỳ vọng không có nghĩa là không mơ ước, mà là mơ ước trong chừng mực, biết điều gì là trong tầm tay, điều gì phải để tùy duyên. Phật từng dạy rằng hãy sống với tâm biết đủ. Biết đủ không phải là thiếu khát vọng, mà là biết rằng hạnh phúc không nằm ở việc có thật nhiều, mà nằm ở chỗ ta có khả năng trân trọng cái đang có. Một chén trà nóng trong chiều mưa, một tiếng cười với người thân, đôi khi lại quý giá hơn bao nhiêu thành công lẫy lừng. Tôi nhận ra rằng khi kỳ vọng quá nhiều, ta giống như người mãi nhìn lên đỉnh núi xa xăm, mà quên mất dưới chân mình cũng có hoa nở. Có người mãi trông chờ một tình yêu rực rỡ, mà bỏ qua những quan tâm giản dị ai đó trao cho mỗi ngày. Có người mãi đuổi theo vinh quang, mà quên mất giấc ngủ bình an cũng là một món quà. Khi ta dừng lại, khi ta hít thở sâu, ta thấy niềm vui có mặt ngay trong từng khoảnh khắc bé nhỏ. Vậy nên, buông kỳ vọng chính là mở lòng ra để đón nhận cuộc đời bằng sự bao dung. Khi không đòi hỏi quá nhiều, ta thấy mọi thứ bỗng trở nên nhẹ nhõm. Một cái nhìn ấm áp cũng đủ làm lòng ta ấm. Một lời khen nhỏ bé cũng đủ làm ta vui. Hạnh phúc không còn là thứ ở xa xôi, mà ở ngay trước mắt, chỉ cần ta không khép chặt cánh cửa bởi những ảo tưởng quá cao. Trong kinh có câu: người biết sống giản dị thì niềm vui theo sau như bóng theo hình. Sống giản đơn không phải là thiếu thốn, mà là biết cách gạn lọc những điều thật sự cần thiết cho tâm hồn. Như chiếc ly chỉ khi bỏ bớt đá nặng mới có chỗ chứa nước trong lành, trái tim ta cũng cần buông bớt kỳ vọng để có chỗ cho bình an trú ngụ. Và bạn à, mỗi lần ta hạ bớt một kỳ vọng là mỗi lần ta thắp thêm một ngọn đèn an yên trong lòng. Cũng giống như đêm tối, càng bớt gió, ánh nến càng sáng. Đời không cần phải lộng lẫy mới đáng sống, chỉ cần bình dị và chân thành đã là phúc báu. Người biết buông kỳ vọng chính là người đang học cách ôm lấy hiện tại bằng đôi tay mềm mại, chứ không phải đôi tay siết chặt. Giận dữ giống như một ngọn lửa đang âm ỉ trong lòng. Ban đầu nó chỉ là một tia lửa nhỏ, nhưng nếu ta cứ mồi thêm bằng sự chấp niệm, bằng lời nói cay nghiệt hay ký ức bị tổn thương, ngọn lửa ấy sẽ bùng lên dữ dội và thiêu rụi cả sự bình yên trong ta. Người xưa có câu lửa giận thiêu rụi cả rừng công đức, nghĩa là chỉ một phút nóng giận thôi cũng có thể phá hỏng tất cả những gì ta dày công xây dựng trong suốt bao năm. Có bao giờ bạn tự thấy mình tức giận một ai đó đến mức cả ngày hôm ấy mất ngủ, ăn cơm cũng chẳng ngon, ngồi đâu cũng nghe trong lòng bốc hỏa không? Bạn chờ một cơ hội để đáp trả, để chứng minh mình đúng, để người kia phải thua dưới lời lẽ của bạn. Nhưng rồi đến khi lắng xuống, bạn lại nhận ra mình chẳng hề dễ chịu hơn, mà ngược lại, chính bạn là người bị tổn thương trước tiên. Giận dữ giống như cục than hồng ta cố chấp nắm chặt, mong ném vào người khác. Nhưng trong lúc chờ đợi, bàn tay ta đã bỏng rát và đầy vết thương. Tôi nhớ có lần đọc lời Đức Phật dạy rằng kẻ chiến thắng bằng bạo lực thì sẽ nuôi hận thù, còn kẻ biết dừng lại mới thực sự chiến thắng. Lời ấy như tiếng chuông thức tỉnh, nhắc nhở ta rằng khi buông giận,
Ta không phải là kẻ thua cuộc, mà chính là kẻ đã vượt lên chính mình. Người khôn ngoan không phải là người có tài ăn nói hơn thua, mà là người giữ được tâm bình thản trước những cơn sóng dữ của cuộc đời. Hãy thử hình dung bạn đang đi giữa một con đường nắng đẹp, gió mát, chim hót líu lo. Nhưng bất chợt có ai đó ném một viên đá vào chân bạn. Bạn có hai lựa chọn. Một là dừng lại, cúi xuống ôm lấy cơn đau, và rồi ôm cả sự giận dữ, từ đó bỏ lỡ cả bầu trời xanh phía trước. Hai là bạn chấp nhận nỗi đau ấy, rồi vẫn bước tiếp, để con đường còn lại vẫn tràn ngập ánh sáng. Buông giận chính là như thế, không phải quên đi ngay lập tức, mà là không để sự giận dữ điều khiển ta và cướp đi những điều đẹp đẽ khác trong cuộc đời. Người xưa từng nói giận dữ là cơn điên ngắn ngủi. Khi ta giận, lời nói không còn là của lý trí, hành động không còn là của lòng từ bi, mà tất cả chỉ bị điều khiển bởi ngọn lửa vô minh. Bạn thử nhớ lại, bao lần bạn thốt ra những lời làm tổn thương người thân chỉ trong lúc giận, để rồi sau đó hối hận nhưng đã muộn. Những vết thương trong tim người khác không dễ xóa đi chỉ bằng một lời xin lỗi. Thế nên, học cách dừng lại khi cơn giận vừa khởi lên, đó là nghệ thuật lớn của cuộc đời. Có một cách rất hay mà Đức Phật dạy, là khi giận, hãy dừng lại và thở. Hơi thở giống như một dòng nước mát, có thể dập tắt ngọn lửa bừng bừng trong lòng ta. Khi bạn hít một hơi thật sâu, bạn đang cho mình một khoảng không để nhìn lại. Khi bạn thở ra thật chậm, bạn đang thả xuống một phần chấp niệm. Chỉ vài hơi thở thôi, bạn sẽ thấy lòng mình dịu lại, như mặt hồ trở về lặng yên sau một cơn gió lớn. Tôi cũng nhận ra rằng giận dữ thường đến từ mong muốn kiểm soát người khác. Ta muốn họ phải nghe mình, phải hành động như mình nghĩ, phải cư xử theo cách mình mong. Nhưng cuộc đời đâu vận hành theo ý ta. Người kia có thế giới riêng, có nỗi khổ riêng, có tập khí riêng. Nếu ta cứ ép họ phải giống ta, chẳng khác nào cầm dây kéo ngược dòng nước, càng kéo chỉ càng đau tay. Buông giận cũng là buông đi ảo tưởng rằng ta có thể kiểm soát hết thảy mọi thứ. Đức Phật có dạy, hận thù không bao giờ chấm dứt bằng hận thù, chỉ có tình thương mới hóa giải được hận thù. Câu nói ấy mở ra cho ta một con đường mới. Khi ta gặp người khiến ta giận, thay vì nghĩ cách đáp trả, hãy thử nghĩ rằng họ cũng đang khổ. Họ có thể mang trong mình những vết thương mà ta chưa thấy. Họ nói lời cay nghiệt, có lẽ vì trong lòng họ đang bão tố. Khi ta hiểu như vậy, lòng từ bi sẽ nảy nở, và ngọn lửa giận dữ trong ta sẽ dần lụi tàn. Bạn hãy tưởng tượng một khu vườn. Nếu ta chăm tưới nước, nhổ cỏ, trồng thêm hoa, khu vườn sẽ tràn ngập hương sắc. Nhưng nếu ta để cỏ dại mọc tràn, sớm muộn gì chúng cũng phủ kín, giết chết hoa trái. Tâm hồn ta cũng thế. Nếu ta thường xuyên nuôi dưỡng giận dữ, nó sẽ trở thành thói quen, khiến ta mất dần sự bình yên. Nhưng nếu ta nuôi dưỡng tình thương, tha thứ và cảm thông, thì dần dần giận dữ không còn đất để tồn tại. Buông giận không có nghĩa là ta yếu đuối hay nhu nhược. Ngược lại, chỉ những ai đủ mạnh mẽ mới có thể mỉm cười và bỏ qua khi bị xúc phạm. Người yếu mới cần lớn tiếng để chứng tỏ mình. Người mạnh thì không cần, vì họ biết bình yên trong tâm mới là sức mạnh lớn nhất. Hãy nhớ, mỗi phút giận dữ là ta mất đi 60 giây hạnh phúc. Cuộc đời ngắn ngủi lắm, sao ta lại phí hoài nó cho một cảm xúc chỉ làm tổn thương chính mình. Khi buông giận, ta không chỉ giải thoát cho người khác, mà còn giải thoát cho chính ta. Và trong sự buông bỏ ấy, ta tìm thấy tự do thật sự. Bạn đã từng có những đêm dài nằm co ro trong bóng tối, nghe tiếng lòng mình thì thầm mãi hai chữ giá mà chưa. Giá mà mình thông minh hơn, giá mà mình không mắc sai lầm, giá mà mình làm khác đi. Những câu chữ ấy giống như một sợi dây thừng vô hình quấn chặt quanh tim, siết đến nỗi khó thở. Người ta thường nghĩ kẻ thù lớn nhất là người ngoài, nhưng kỳ thực kẻ khiến ta tổn thương sâu nhất lại chính là bản thân mình. Đức Phật từng dạy, hận thù không bao giờ chấm dứt bởi hận thù, mà chỉ chấm dứt bằng lòng từ bi. Và đôi khi, lòng từ bi đầu tiên ta cần gieo chính là với chính mình. Bạn thử hình dung, trách móc bản thân chẳng khác nào bạn tự cầm roi quất lên da thịt mình, hết lần này đến lần khác. Càng quất, vết thương càng hằn sâu,
Nhưng kỳ lạ thay, ta lại cứ nghĩ rằng bằng cách tự trừng phạt, mình sẽ trở nên tốt hơn. Nhưng thực tế, đó chỉ là vòng xoáy khiến ta kiệt sức. Tha thứ cho chính mình không phải là buông bỏ trách nhiệm, mà là buông bỏ gánh nặng không cần thiết để đôi chân được nhẹ nhàng bước tiếp. Có lần tôi đọc được một câu nói cổ nhân rằng cây tre dù gãy đổ trong giông bão vẫn sẽ nảy chồi non vào mùa xuân. Con người cũng vậy, sai lầm không phải là dấu chấm hết, mà chỉ là khúc quanh để ta học cách trưởng thành. Thế nhưng ta thường khắc ghi sai lầm như khắc tên lên đá, còn những điều tốt đẹp lại để gió cuốn đi. Vậy nên trái tim mới nặng nề, đôi mắt mới u buồn. Nếu ta đổi ngược lại, khắc ghi niềm hạnh phúc, khắc ghi sự tử tế, để sai lầm tan dần như cát trên mặt nước, thì có lẽ cuộc đời sẽ nhẹ hơn biết bao. Hãy thử tự hỏi mình, bạn có thể tha thứ cho người khác khi họ làm bạn tổn thương. Vậy tại sao lại không thể tha thứ cho chính mình? Chẳng lẽ ta lại tàn nhẫn với bản thân hơn cả người đời? Đức Phật từng dạy, trong vũ trụ này, không ai xứng đáng nhận được tình yêu thương từ bạn nhiều hơn chính bạn. Lời ấy nghe qua tưởng như đơn giản, nhưng để thực hành, ta cần rất nhiều can đảm. Can đảm nhìn thẳng vào những lầm lỗi, chấp nhận rằng mình chưa hoàn hảo, và can đảm mỉm cười mà bước tiếp. Trách móc bản thân giống như đứng trước một tấm gương nứt, càng soi càng thấy mình méo mó. Thay vì cứ giam mình trong hình ảnh vỡ vụn ấy, hãy thử rời khỏi gương, mở cửa, bước ra ngoài nắng. Ngoài kia, ánh sáng mặt trời sẽ cho bạn thấy một phiên bản khác của mình, sáng trong và đầy tiềm năng. Sai lầm chỉ là một vết bụi nhỏ trên tấm gương. Nếu bạn biết lau đi, hình ảnh sẽ lại trong trẻo. Có một ẩn dụ mà tôi rất thích, rằng cuộc đời là một cuốn sách dày. Mỗi sai lầm chỉ là một trang giấy bị nhòi mực. Nếu bạn cứ mãi dở đi dở lại trang giấy ấy, trách móc, dằn vặt, thì bạn sẽ không bao giờ đọc được những chương tiếp theo. Tha thứ cho mình là cách khép lại trang nhòe mực và dũng cảm lật sang trang mới. Biết đâu chương sau lại một đoạn văn tuyệt đẹp đang chờ bạn. Có những người ôm mãi lỗi lầm trong lòng, giống như mang một hòn đá nặng trong ba lô. Càng đi xa, hòn đá càng làm lưng còng xuống. Một ngày kia, khi buông hòn đá ra, họ mới giật mình rằng mình đã có thể đi nhẹ nhàng hơn biết bao. Trách móc bản thân cũng vậy, nó chỉ là một hòn đá vô hình mà bạn có thể thả xuống bất cứ lúc nào. Nhưng thường, ta cứ quen mang theo mà không dám buông. Tôi cũng đã từng dằn vặt mình, từng tự hỏi tại sao mình lại vụng về như thế, tại sao lại yếu đuối đến vậy. Thế nhưng, chính những phút yếu lòng ấy đã dạy tôi biết thương lấy mình. Khi bạn chấp nhận mình từng sai, từng vấp, bạn sẽ học cách đứng dậy nhẹ nhàng hơn, không phải để chạy nhanh hơn người khác, mà để đi được xa hơn trên con đường của riêng mình. Có khi nào bạn để ý, một em bé tập đi, ngã bao lần nhưng chẳng hề trách móc bản thân. Nó chỉ đứng lên, vỗ vỗ tay, rồi lại cười mà bước tiếp. Còn chúng ta khi trưởng thành lại đánh mất sự hồn nhiên ấy. Ta ngã một lần, trách móc 10 lần, rồi mất cả dũng khí để bước đi. Nếu ta học được chút tinh thần từ em bé, sai lầm sẽ chỉ là một nấc thang nhỏ trong hành trình trưởng thành. Người xưa từng nói, nước chảy mãi thì sông đầy, mưa rơi mãi thì đất nở. Còn người tha thứ cho mình mãi thì tâm sẽ rộng mở. Khi tâm rộng mở, ta không còn bị trói buộc bởi tiếng nói trách móc bên trong. Và khi ấy, bạn sẽ nhận ra tha thứ cho mình chính là món quà lớn nhất bạn có thể tặng bản thân. Thật ra, chúng ta không cần phải trở thành một phiên bản hoàn hảo, bởi ngay cả vầng trăng cũng có lúc khuyết, đóa sen cũng có lúc còn bùng. Điều quan trọng không phải là bạn đã từng vấp bao nhiêu lần, mà là bạn có chịu bước tiếp hay không. Tha thứ cho mình là trao cho chính mình cơ hội để được tái sinh, được lớn lên, được đi tiếp hành trình còn dang dở. Và nếu một ngày bạn lại nghe tiếng lòng mình, thì thầm giá mà, hãy mỉm cười dịu dàng đáp lại rằng không sao cả, mình đã làm hết sức trong khả năng của mình. Bởi một người biết tha thứ cho mình thì cũng biết cách yêu thương đời, yêu thương người. Và khi đó, bạn sẽ thấy cuộc sống không còn là chuỗi ngày trách móc, mà là một hành trình tha thứ và trưởng thành. Có những lúc trong đời ta cố giữ lấy một bàn tay, nhưng càng nắm chặt
thì càng thấy nó trượt khỏi tầm tay mình. Giống như hạt cát trong lòng bàn tay, càng khép chặt, cát càng rơi nhanh hơn. Tôi biết bạn đã từng trải qua những ngày níu giữ một mối quan hệ đã chẳng còn hơi ấm. Bạn tin rằng chỉ cần kiên nhẫn, chỉ cần hết lòng thì người kia sẽ quay về. Nhưng sự thật lại khác, bởi vì khi duyên đã cạn, mọi cố gắng chỉ còn lại những vết thương hằn sâu trong tâm hồn. Đức Phật từng dạy rằng mọi cuộc gặp gỡ trên đời này đều là duyên. Có duyên thì gặp, hết duyên thì rời. Miễn cưỡng giữ lại chỉ càng thêm khổ đau. Tôi từng chứng kiến nhiều người níu kéo một mối tình như níu kéo một cành cây khô giữa dòng lũ. Họ tưởng rằng giữ được cành cây ấy thì mình sẽ được cứu, nhưng không biết rằng chính cành cây khô đó lại kéo họ chìm sâu hơn trong tuyệt vọng. Có lẽ trong những phút giây hoang mang nhất, bạn cũng đã nghĩ rằng nếu mình yêu thương nhiều hơn, nếu mình hy sinh nhiều hơn thì người kia sẽ ở lại. Nhưng một bàn tay chỉ có thể nắm khi cả hai cùng muốn. Một người níu, một người buông thì dù có dùng cả sinh mệnh cũng không thể giữ nổi. Cổ nhân từng nói, nước chảy về nơi thấp, người rời khi tình cạn. Không phải ai bước đến trong đời ta cũng ở lại đến cuối cùng. Một số người đến để dạy ta yêu thương, một số người đến để dạy ta buông bỏ. Mối quan hệ cạn duyên cũng giống như một chuyến tàu. Khi đến ga cuối, hành khách phải xuống. Nếu ta cứ cố ngăn họ, ta không chỉ làm họ khó chịu mà chính ta cũng không thể đi tiếp hành trình của mình. Tôi biết buông không hề dễ. Trái tim ta đã trao, kỷ niệm đã đầy, làm sao nói quên là quên ngay được. Nhưng bạn hãy thử nhìn lại, có phải bao lần níu kéo bạn chỉ nhận lại sự lạnh lùng, vô tâm và nhiều khi là cả tổn thương. Có những đêm bạn nằm co ro trong căn phòng tối, chờ một tin nhắn hồi âm, nhưng thứ nhận được chỉ là im lặng. Im lặng ấy không phải vì họ bận, mà bởi vì trong tim họ ta đã không còn là ưu tiên nữa. Đức Phật từng nói, ái dục là nguyên nhân của khổ đau. Ta đau không phải vì mất đi người đó, mà vì tâm ta không chịu chấp nhận sự thật rằng duyên đã cạn. Giống như một bông hoa héo ốt, dù ta có tưới nước mỗi ngày, nó cũng không thể nở lại. Tình cảm một khi đã mất đi sự sống, thì mọi cố gắng cứu vãn chỉ làm tăng thêm tuyệt vọng. Có những người rời đi, nhưng để lại trong ta một khoảng trời kỷ niệm. Bạn có thể giữ ký ức ấy như một món quà, chứ đừng biến nó thành xiềng xích trói buộc trái tim mình. Ký ức đẹp là để mỉm cười khi nhớ lại, chứ không phải để khóc khi níu kéo. Nếu có duyên, một ngày nào đó con đường hai người lại giao nhau. Còn nếu không, hãy xem lần gặp gỡ ấy như một món nợ nhân duyên đã trả xong. Tôi từng thấy một người bạn sau nhiều năm đau khổ vì một mối tình tan vỡ, cuối cùng nhận ra rằng chính ngày buông bỏ cô mới được sống. Cô nói thà bước một mình trên con đường thanh thản còn hơn đi cùng một người, nhưng trái tim họ đã ở nơi khác. Bạn có thấy không, đôi khi mất đi không phải là bất hạnh, mà là cơ hội để ta được trở về với chính mình. Buông mối quan hệ đã cạn duyên không có nghĩa là ta phủ nhận tình cảm đã qua. Ngược lại, đó là cách để ta trân trọng hơn những gì từng có. Giống như khi ta khép lại một cuốn sách, không phải vì ghét bỏ câu chuyện, mà vì câu chuyện ấy đã đến hồi kết. Đóng lại để ta có thể mở ra một cuốn sách mới, với những nhân vật mới, những điều mới mẻ đang chờ. Bạn có nhận ra rằng khi ta buông, trái tim ta lại có không gian để yêu thương nhiều hơn. Yêu chính mình, yêu cuộc đời, và rồi một ngày nào đó yêu một người xứng đáng. Bởi vì hạnh phúc không bao giờ nằm ở việc giữ chặt một ai đó, mà nằm ở việc ta biết thả lỏng và mỉm cười. Trong cuộc đời này, có duyên thì ắt gặp lại, không duyên thì buông cũng là một phúc lành. Như hoa nở rồi tàn, như mưa đến rồi đi, không điều gì là vĩnh viễn. Thứ vĩnh viễn duy nhất chính là tâm an của bạn. Và tâm an chỉ đến khi bạn biết đặt xuống gánh nặng, kể cả gánh nặng mang tên tình yêu. Thế nên, nếu một ngày bạn nhận ra bàn tay mình chỉ đang nắm vào khoảng không, hãy dũng cảm buông xuống. Bởi bàn tay trống rỗng mới có thể mở ra đón nhận những điều mới mẻ. Và cũng chỉ khi trái tim thôi ràng buộc, ta mới có thể bay cao như cánh chim giữa bầu trời tự do. Có phải bạn từng nhiều lần tự trách mình rằng
tại sao vẫn chưa đủ tốt, tại sao vẫn chưa đạt đến cái ngưỡng mà bạn nghĩ rằng ai đó sẽ chấp nhận, sẽ khen ngợi, sẽ yêu thương. Nhưng bạn có nhận ra, trong cái vòng xoáy của sự cầu toàn ấy, ta chỉ thấy mệt mỏi, thấy hụt hơi, thấy tâm mình lúc nào cũng như chiếc dây đàn căng quá mức, chỉ cần chạm khẽ thôi cũng có thể đứt. Đức Phật từng dạy rằng cuộc đời vốn vô thường, vạn vật không có gì trọn vẹn mãi mãi, mà chính trong cái chưa hoàn hảo ấy lại ẩn chứa vẻ đẹp sâu thẳm của đời sống. Tôi thường nghĩ đến một chiếc bình gốm được nung qua lửa, trên bề mặt có những vết rạn nhỏ li ti. Người cầu toàn sẽ cho rằng đó là khuyết điểm, là sự không trọn vẹn. Nhưng có ai biết được chính những đường rạn ấy lại trở thành dấu ấn độc nhất vô nhị của chiếc bình, không ai có thể sao chép hay thay thế. Cũng như đời ta, nếu cứ gắng gượng xóa hết mọi sai lầm, lau đi từng vết trầy xước, thì cuối cùng ta chỉ còn lại một lớp mặt nạ trơn tru nhưng vô hồn. Cổ nhân có câu nhân vô thập toàn, nghĩa là con người không ai 10 phần vẹn toàn. Vậy cớ sao ta lại tự buộc mình phải trở thành ngoại lệ? Ta muốn vừa lòng tất cả, nhưng lại quên rằng chính ta cũng cần được vừa lòng với chính mình. Một khu vườn đẹp không phải chỉ có hoa hồng đỏ rực rỡ, mà là sự hòa điệu của đủ loại hoa, từ bông dại nhỏ bé bên vệ đường cho đến đóa sen thanh khiết giữa ao tù. Con người cũng vậy, trong cái bất toàn của mỗi chúng ta lại là một bức tranh hài hòa. Bạn có từng nhìn thấy nghệ thuật kintsugi của người Nhật không? Họ không che đi vết nứt trên chiếc bình, mà dùng vàng để hàn gắn, biến vết nứt thành một phần của vẻ đẹp. Khi ta biết chấp nhận vết thương của chính mình, khi ta dám nhìn thẳng vào cái chưa hoàn hảo và mỉm cười, thì ta cũng giống như chiếc bình ấy, trở nên độc đáo và tỏa sáng theo cách không ai có thể thay thế. Sự cầu toàn giống như cái bóng đi trước mặt ta. Ta đuổi mãi cũng không thể bắt kịp. Càng chạy, ta càng kiệt sức. Thay vì cứ lao theo cái bóng không thật ấy, hãy dừng lại, ngồi xuống và lắng nghe nhịp thở của chính mình. Đức Phật từng nói tâm an thì vạn sự an. Khi bạn buông được sự gồng ép phải hoàn hảo, tự khắc bạn sẽ thấy đời nhẹ nhàng hơn, tâm bình thản hơn. Bạn hãy nhớ rằng người ta không thương bạn vì bạn hoàn hảo, mà vì bạn chân thật. Một ánh mắt biết sẻ chia, một nụ cười chưa kịp chỉnh tề, một câu nói còn lắp bắp, tất cả đều có thể chạm đến trái tim người khác. Trái lại, sự trơn tru, bóng bẩy đến mức lạnh lùng lại khiến con người ta xa cách. Thế nên đôi khi cái chưa đủ, cái dở dang, cái còn vụng về lại chính là sợi dây gắn kết sâu sắc nhất. Có một ngày nào đó, bạn ngồi soi gương và thấy vài sợi tóc bạc đầu tiên. Thay vì vội nhuộm đi, hãy ngắm thật kỹ, hãy mỉm cười, vì đó là dấu vết của tháng năm, là minh chứng rằng bạn đã sống, đã trải qua, đã dám yêu thương và dám đau khổ. Đời sống chính là vậy, không phải xóa đi dấu tích, mà là nâng niu những nếp gấp của thời gian. Tôi từng gặp một người bạn luôn sống trong nỗi ám ảnh phải làm hài lòng tất cả. Nhưng cuối cùng cô ấy kiệt sức, và dù có cố gắng thế nào, vẫn không thoát khỏi những lời phán xét. Cho đến khi cô dừng lại, buông bỏ sự cầu toàn ấy, cô mới tìm thấy niềm vui trong từng việc nhỏ. Một bữa cơm đơn sơ cũng thấy ngon, một bông hoa dại cũng đủ làm vui, một bước đi thong thả cũng thấy lòng an. Thì ra, hạnh phúc không nằm ở chỗ ta vươn tới sự hoàn hảo, mà ở việc ta biết mỉm cười trong những điều chưa trọn vẹn. Cầu toàn còn khiến ta vô tình áp đặt lên người khác. Khi ta không cho phép mình sai, ta cũng khó lòng chấp nhận người khác sai. Vậy là ta sinh ra giận hờn, trách móc, rồi làm tổn thương cả những người thân thương. Nếu biết buông, ta sẽ thấy ai cũng có những giới hạn riêng, ai cũng có những vết nứt không thể che giấu. Và đó không phải là điều xấu, mà là một phần tất yếu của kiếp người. Bạn có thể nghĩ rằng nếu không cầu toàn thì ta sẽ trở nên cẩu thả. Nhưng thực ra buông sự cầu toàn không có nghĩa là buông xuôi. Nó chỉ có nghĩa rằng ta không còn tự trói mình trong một chiếc lồng sắt mang tên hoàn hảo nữa. Ta vẫn nỗ lực, vẫn vươn lên, nhưng đồng thời biết mỉm cười khi chưa đạt đến đỉnh cao. Giống như một người leo núi, thay vì chỉ nhìn chăm chăm đỉnh núi xa vời, hãy biết dừng lại giữa đường để ngắm mây trời, để hít thở không khí trong lành, để lắng nghe tiếng gió thổi qua khe núi. Đời người ngắn ngủi lắm,
Nếu cứ mãi chạy theo một hình mẫu hoàn hảo, không có thật, đến một ngày bạn sẽ nhận ra mình đã bỏ lỡ biết bao khoảnh khắc đáng trân trọng. Một cái ôm vụng về của người thân, một món quà nhỏ bé nhưng chứa chan tình cảm, một bữa cơm giản dị có tiếng cười, tất cả những điều ấy mới là phần hồn của đời sống. Vậy nên bạn hãy học cách mỉm cười với cái chưa hoàn hảo của mình. Đừng đợi đến khi mình trọn vẹn mới cho phép bản thân được an yên, bởi sẽ chẳng bao giờ có ngày đó. Ngày hạnh phúc chính là hôm nay, khi ta dám ôm lấy cả ánh sáng lẫn bóng tối của mình. Đời sống vốn dĩ đã là một bản nhạc, có nốt thăng cũng có nốt trầm, và chính sự hòa quyện ấy mới tạo nên giai điệu sâu lắng nhất. Bạn có thấy lòng mình đang nhẹ đi một chút không? Khi buông sự cầu toàn, ta giống như cánh chim thoát khỏi lồng, có thể bay giữa trời cao mà không còn sợ hãi. Từ đây, ta không cần là phiên bản hoàn hảo của bất kỳ ai, chỉ cần là chính mình, với tất cả những vết nứt, những sai sót, những điều chưa trọn vẹn, nhưng chân thật và sống động. Và đó chính là vẻ đẹp mà không gì có thể thay thế. Bạn biết không, có lẽ một trong những sợi dây vô hình trói buộc chúng ta chặt nhất chính là nỗi lo. Cái đáng sợ không nằm ở sự việc xảy ra, mà nằm ở những tưởng tượng chưa thành hình trong tâm. Chúng ta thường tự hỏi, ngày mai nếu mọi thứ đổ vỡ thì sao? Nếu người kia quay lưng thì sao? Nếu con đường mình chọn sai lầm thì sao? Nhưng những chữ thì sao ấy giống như một đám mây đen vần vũ trên bầu trời, che mất ánh sáng mà ta đáng lẽ được tận hưởng. Đức Phật từng dạy rằng, chính tâm trí phóng chiếu mới là nguồn gốc của khổ đau, chứ không phải thế gian bên ngoài. Và kỳ lạ thay, phần lớn những điều ta lo sợ lại không bao giờ xảy đến. Bạn thử nghĩ, có bao nhiêu lần trong đời bạn từng sợ một chuyện gì đó sẽ đổ ập xuống, nhưng cuối cùng nó chỉ trôi qua như cơn gió thoảng. Nỗi lo chẳng khác gì việc ta đang ngồi trong căn phòng ấm áp mà tự thắp lên một ngọn lửa, rồi run rẩy vì sợ cháy nhà. Ta tự dựng lên một cái bóng, rồi chính ta lại cúi đầu trước cái bóng đó, trong khi thực tại vẫn lặng yên. Cổ nhân có câu, việc chưa đến đừng tính, lo cho việc chưa đến chẳng khác nào gánh thêm núi đá trên vai khi chưa bước ra khỏi cửa. Thế nhưng ta vẫn thường quen ôm hết những ngọn núi ấy về phía mình, rồi than rằng đời quá nặng nề. Bạn có từng thấy dòng sông chưa? Nó cứ chảy, chẳng bao giờ lo lắng ngày mai sẽ ra biển bằng cách nào. Nước chỉ biết đi theo hướng thấp nhất, rồi cuối cùng cũng về với đại dương. Con người ta thì khác, chưa đến ngày mai đã lo con đường gập ghềnh, chưa bước một bước đã run rẩy vì tưởng tượng sỏi đá. Sự lo lắng chính là hòn đá ta tự bỏ vào túi, đi càng lâu thì càng mỏi mệt. Nếu ta chịu buông ra, nhẹ nhàng thôi, đôi chân sẽ thanh thản hơn biết bao. Có người hỏi tôi, vậy chẳng lẽ không cần nghĩ đến ngày mai sao? Tôi khẽ cười và nói, nghĩ khác với lo. Suy nghĩ để chuẩn bị, nhưng lo lắng thì chỉ làm tê liệt. Người chuẩn bị giống như người nông dân biết mùa mưa sẽ đến nên gieo hạt kịp thời. Còn kẻ lo lắng thì chưa chắc mưa đã rơi, đã vội ôm sẵn trong lòng một cơn bão tưởng tượng, rồi cuối cùng chẳng đủ sức để gieo hạt. Đời vốn đã ngắn, tại sao ta lại để thời gian quý giá trôi đi trong bóng tối của những điều chưa hiện hữu? Bạn biết không, lo lắng giống như một kẻ trộm vô hình. Nó không lấy đi nhà cửa hay tiền bạc, mà lấy đi sự bình an trong từng khoảnh khắc sống. Bạn có thể ngồi bên người thân, nhưng tâm trí lại rong ruổi tới hàng ngàn kịch bản chẳng bao giờ xảy ra. Bạn có thể nằm trên giường, nhưng chẳng thể ngủ vì những chữ nếu vây quanh. Và rồi khi sáng ra, bạn nhận ra mọi việc vẫn bình thường, nhưng đêm qua tâm hồn bạn đã mất đi cả một vùng trời yên tĩnh. Đức Phật từng dạy rằng, quá khứ đã qua không níu lại được, tương lai chưa đến không thể nắm chắc, chỉ có giây phút hiện tại mới là thật. Nhưng ta thường quên mất điều đơn giản ấy. Ta sống như thể đời mình là một cái rổ thủng, cứ đổ bao nhiêu niềm vui vào cũng rơi vãi mất, vì tâm trí lo lắng cho ngày mai. Cái khổ ở đây không nằm ở số phận, mà nằm ở cách ta nhìn nhận và cư xử với thời gian. Bạn hãy thử một lần nhìn lại, có phải phần lớn những nỗi lo bạn từng mang theo cuối cùng đều tan thành mây khói? Bạn từng lo không vượt qua kỳ thi, nhưng rồi bạn vẫn đi qua được. Bạn từng sợ mất đi một ai đó, nhưng hóa ra người ở lại hay người rời đi đều giúp bạn trưởng thành hơn.
Bạn từng sợ một biến cố nào đó, nhưng khi nó xảy ra, bạn lại có sức mạnh hơn mình tưởng. Vậy thì tại sao lại để bóng ma của nỗi lo chưa thành hình giam giữ mình thêm lần nữa? Có một ẩn dụ rất hay rằng lo lắng giống như trả tiền lãi cho một khoản nợ mà ta chưa bao giờ vay. Ta cứ đưa đi năng lượng, đưa đi bình an, nhưng thực tế thì không có món nợ nào tồn tại cả. Tất cả chỉ là tưởng tượng. Nếu hiểu được điều đó, bạn sẽ thấy mình có thể đứng dậy ngay lúc này, đặt gánh nặng xuống, để đôi tay được rảnh rang mà ôm lấy hiện tại. Bạn thấy đó, một bông hoa không bao giờ lo lắng ngày mai sẽ tàn. Nó chỉ nở rộ trong khoảnh khắc hiện tại, tỏa hương cho đất trời. Chính nhờ sự hết lòng với hiện tại ấy mà hoa trở nên đẹp đẽ. Nếu con người ta cũng sống như hoa, hết mình cho hôm nay, thì ngày mai tự nhiên sẽ đến trong yên bình. Cổ nhân nói, việc của ngày mai hãy để ngày mai lo, còn việc của hôm nay xin hãy trọn vẹn. Và bạn à, đôi khi nỗi lo còn là một bài kiểm tra của cuộc đời. Nó hỏi rằng bạn chọn sống trong sợ hãi hay trong tỉnh thức. Nếu bạn để lo lắng điều khiển, bạn sẽ luôn thấy mình bé nhỏ trước ngày mai. Nhưng nếu bạn biết dừng lại, hít một hơi thở sâu và quay về với hiện tại, bạn sẽ nhận ra mình đang nắm trong tay kho báu quý giá nhất. Bởi hiện tại là nơi duy nhất bạn có thể thở, có thể mỉm cười, có thể chạm vào sự sống. Hãy buông đi những nỗi lo chưa đến, bởi bạn không thể sống cho một ngày chưa tới. Hãy tự hỏi, ngay lúc này, bạn đang thở, bạn đang còn một cơ hội để ngắm ánh sáng, nghe tiếng chim, cảm nhận một cốc nước mát. Tất cả những điều ấy là thật, là đáng giá hơn cả ngàn suy nghĩ về những điều chưa xảy ra. Người biết an trú trong hiện tại là người có thể qua mọi bão tố mà không bị cuốn trôi. Bạn thấy không, cuộc đời luôn thử thách ta bằng những bóng ma tưởng tượng. Nhưng hãy nhớ rằng bóng ma không có thật, chỉ có ta cho nó quyền lực mà thôi. Một khi ta nhìn thẳng vào nó, mỉm cười và quay về với bước chân hiện tại, bóng ma sẽ tan biến. Đời trở nên nhẹ nhõm và bạn sẽ hiểu rằng chẳng có gì cần phải lo nhiều đến thế. Chỉ cần sống hết mình cho phút giây này, tất cả đã đủ rồi. Bạn thân mến, ganh ghét chính là một ngọn lửa nhỏ âm ỉ trong lòng, nhưng càng giữ lâu, nó càng bùng lên, thiêu rụi cả sự bình an mà ta có. Bạn có thấy không, khi trong lòng khởi lên sự so bì, ta lập tức thấy gương mặt kia, bước chân kia, nụ cười kia như một mũi kim châm vào da thịt. Nhưng thực chất, mũi kim ấy không đến từ người khác, mà đến từ chính trái tim mình. Đức Phật từng dạy rằng, người mang tâm ganh ghét giống như cầm cục than đỏ trong tay với ý định ném vào người khác. Nhưng trước khi ném thì chính bàn tay mình đã bị bỏng rát. Hãy thử ngồi yên lại, nhắm mắt một chút và tự hỏi, ta đã mất đi điều gì khi thấy người khác hạnh phúc? Ta có thực sự mất mát không? Hay chỉ là tâm mình tưởng tượng ra rằng niềm vui là chiếc bánh nhỏ, ai lấy bớt thì phần ta sẽ ít đi. Nhưng bạn ơi, hạnh phúc không phải là chiếc bánh có hạn. Hạnh phúc giống như bầu trời, mỗi người đều có thể ngước lên và thấy ánh sáng. Niềm vui của người khác không làm bạn nghèo đi, mà đôi khi còn là chiếc gương soi sáng, nhắc nhở bạn rằng mình cũng xứng đáng có một đời sống hạnh phúc. Người xưa có câu, thấy hoa nở trước sân người, đừng vội buồn mà hãy chăm cho hoa nơi vườn mình thêm tươi tốt. Mỗi lần thấy ai đó thành công, thay vì co rút lại trong sự khó chịu, hãy tự hỏi, ta đã gieo hạt gì trong vườn tâm của mình? Người kia nở hoa vì họ đã gieo, đã tưới, đã chăm. Còn ta, nếu muốn hoa trong vườn mình đẹp thì cũng cần bắt đầu vun xới. Ganh ghét là đứng mãi ngoài hàng rào nhìn hoa người khác, trong khi vườn mình thì cỏ dại mọc tùm. Bạn có nhận ra rằng càng ganh ghét thì càng mệt mỏi. Thấy ai đó hơn mình, ta mất ăn mất ngủ, lòng như có tảng đá đè nặng. Nhưng khi ngồi lại mà buông, ta mới thấy gánh nặng ấy hóa ra chỉ là do mình ôm vào. Nếu một ngày nào đó bạn tập chúc phúc cho người khác, bạn sẽ thấy một điều kỳ diệu, đó là trái tim nhẹ bẫng như mây trôi. Khi bạn nói với ai đó, tôi vui cho bạn, thì ngay giây phút ấy, niềm vui không chỉ thuộc về họ, mà một phần cũng chảy về phía bạn. Đức Phật từng khuyên, muốn tâm an thì hãy tập hoan hỷ trước thành công và hạnh phúc của người khác.
Hoan hỷ là liều thuốc chữa lành tận gốc sự ganh ghét. Nó giống như bạn rót nước trong vào ly thay vì rót thuốc độc. Bạn thử nghĩ mà xem, khi bạn hoan hỷ, tim bạn mở ra, tâm bạn rộng rãi, và lúc ấy bạn chẳng còn thấy thiếu thốn. Bạn chỉ thấy cuộc đời này tràn ngập ánh sáng, như thể một ngọn đèn nhỏ cũng có thể làm sáng cả căn phòng tối. Người ta thường nói ganh ghét giống như uống thuốc độc mà mong người khác chết. Nhưng thực tế, người đau khổ lại chính là bạn. Họ vẫn đi trên con đường của họ, hưởng niềm vui của họ, còn bạn thì tự nhốt mình trong ngục tù tăm tối do chính mình xây dựng. Thật ra, không có xiềng xích nào trói buộc ta bằng tâm ganh ghét. Nó vô hình nhưng lại nặng nề hơn bất cứ sợi xích sắt nào. Bạn thử tưởng tượng, một con chim nhỏ nhìn bầu trời mênh mông mà ganh tị với cánh chim đại bàng. Nó không thấy rằng chính đôi cánh nhỏ của mình cũng đủ để tung bay trong khoảng trời riêng. Nó mải mê nhìn lên cao, nên không thấy bông hoa dưới chân đang nở cho nó. Con người cũng vậy, nhiều khi mãi nhìn vào thành công của người khác mà quên đi những điều đẹp đẽ, giản dị đang ở ngay trong đời sống mình. Có một điều rất lạ, càng buông được ganh ghét thì càng mở rộng được lòng biết ơn. Khi thấy ai đó hạnh phúc, bạn sẽ mỉm cười và cảm ơn đời rằng ít nhất niềm vui vẫn còn tồn tại trên thế gian này. Khi thấy ai đó thành công, bạn sẽ mỉm cười và cảm ơn họ vì đã cho bạn một tấm gương để soi chiếu. Chính lòng biết ơn ấy sẽ khiến bạn không còn thấy thiếu thốn, mà ngược lại, bạn cảm thấy mình cũng đang đầy đủ. Bạn thân mến, buông ganh ghét không phải chuyện một ngày một buổi, nhưng chỉ cần bắt đầu từ những điều nhỏ. Mỗi khi cơn ganh tị khởi lên, bạn hãy thở thật sâu, mỉm cười, rồi thì thầm trong lòng rằng tôi cũng sẽ hạnh phúc theo cách của tôi. Hãy nhớ, mặt trời không vì chiếu sáng một nơi mà bỏ quên nơi khác. Ánh sáng dành cho tất cả, chỉ cần ta mở cửa tâm mình ra để đón nhận. Và khi một ngày bạn thực sự buông bỏ được, bạn sẽ thấy hạnh phúc của người khác chính là một phần hạnh phúc của mình. Bạn sẽ thấy lòng nhẹ như mây, mắt sáng như trăng, và tim rộng lớn như biển cả. Khi ấy, bạn mới hiểu lời cổ nhân để lại rằng tâm rộng một thước, phúc dài ba đời. Buông ganh ghét chính là cách mở rộng tâm hồn để an lạc tìm về, tự nhiên như hơi thở, giản dị như một đóa hoa nở trong sớm mai. Bạn thân mến, có bao giờ bạn mở tủ quần áo ra, nhìn thấy từng chồng áo đã cũ, giày dép nằm lặng lẽ trong góc, những món đồ đã lâu không còn chạm đến, nhưng bạn vẫn không nỡ rời xa? Thật lạ, ta cứ nghĩ giữ lại thì mình giàu thêm, nhưng kỳ thực càng giữ lại, tâm mình càng chật chội hơn. Đức Phật từng dạy rằng của cải vật chất nhiều như bọt nước, cầm nắm chẳng được bao lâu. Vậy mà con người lại trói mình trong sợi dây của tham dự, để rồi bước đi nào cũng nặng nề. Bạn thử tưởng tượng một cánh chim, nếu đôi cánh mang theo quá nhiều đồ đạc, liệu nó có thể bay cao hay không? Chúng ta cũng như thế. Khi ôm quá nhiều vật chất, tâm ta chẳng thể thảnh thơi. Có những món đồ ta không dùng đến, nhưng vẫn muốn cất lại, vì lỡ một ngày nào đó cần. Nhưng bạn ơi, mấy khi ngày đó đến, cái cần nhất không phải là thêm một vật mới, mà là bớt đi một gánh nặng trong tâm hồn. Có người từng nói sống giản dị không có nghĩa là thiếu thốn, mà là giàu có theo một cách khác. Giàu có ở đây không nằm trong những món đồ chất đầy căn nhà, mà nằm trong sự rộng rãi, thênh thang của tâm hồn. Người có thể buông bớt vật chất lại có được sự an yên bền vững. Cũng giống như dòng sông, khi không bị rác rưởi ngăn chặn, nước mới trong xanh, chảy mát lành đến tận biển khơi. Nhiều khi bạn thấy mình khó chịu, không phải vì thiếu cái này, cái kia, mà chính là vì có quá nhiều. Nhà cửa chật hẹp không phải vì nhỏ bé, mà vì ta cứ nhồi nhét thêm bao nhiêu thứ chẳng cần. Tâm hồn cũng vậy. Khi tham muốn lấp đầy, tâm ta trở nên tù túng. Nhưng khi biết đủ, biết bỏ bớt, một luồng gió mát sẽ ùa về, làm lòng mình nhẹ như mây bay. Bạn có từng thấy người nông dân ngoài đồng, họ chỉ mang theo chiếc cuốc, chiếc nón, đôi dép, vậy mà một ngày làm việc của họ lại an vui hơn nhiều người thành thị chất đầy hàng hóa. Bởi họ hiểu rằng cái cần nhất không phải là vật ngoài thân, mà là sức khỏe, sự bình an trong tâm và tình thương trong gia đình.
Có lẽ đó mới chính là giàu có thật sự. Đức Phật từng dạy, người biết đủ là người giàu nhất. Biết đủ không phải là có ít, mà là không bị vật chất sai khiến. Nhiều người có cả núi vàng, nhưng lòng vẫn bất an. Trong khi đó, có người chỉ cần bữa cơm đạm bạc bên người thân đã thấy đời này không thiếu gì. Vậy sự giàu có thật sự nằm ở đâu? Bạn đã từng tự hỏi mình chưa? Có một câu chuyện xưa kể rằng, có ông vua mang theo đoàn quân đi qua sa mạc. Ông ta cho mang theo rất nhiều vàng bạc châu báu, hy vọng để xây dựng vương quốc mới ở nơi xa. Thế nhưng khi bão cát nổi lên, chính những hòm vàng ấy lại trở thành gánh nặng. Quân lính phải vứt bỏ từng rương, từng hòm, cuối cùng chỉ giữ lại nước uống và lương thực. Khi ấy, họ mới nhận ra những thứ từng được xem là quý giá thực ra chỉ là phù du. Thứ đáng giá nhất lại là những điều giản dị nhất. Bạn thấy đó, buông bớt vật chất chính là mở rộng lòng mình. Cũng giống như một căn phòng, muốn có chỗ cho ánh sáng và khí trời, ta phải mở cửa sổ. Muốn cho tâm hồn được thênh thang, ta phải mở lối bằng cách bỏ đi những món đồ không cần thiết. Đừng để những thứ vô tri vô giác chiếm mất chỗ của an lạc và tự do. Nhiều người hỏi, vậy phải làm sao để tập buông vật chất? Có lẽ bắt đầu từ những điều nhỏ thôi. Một cuốn sách đã lâu không đọc, bạn có thể gửi tặng người khác. Một bộ quần áo không mặc, bạn có thể cho đi, để ai đó thấy ấm lòng. Mỗi lần cho đi, bạn sẽ thấy trong lòng mình rộng mở hơn. Như ánh nắng ban mai, càng tỏa đi nhiều, lại càng rực rỡ. Đừng sợ mất mát, vì cái bạn cho đi thực ra không bao giờ mất. Nó trở thành niềm vui, thành phúc lành cho người khác, và thành sự nhẹ nhõm cho chính bạn. Hãy nhớ lời cổ nhân, có cho đi thì mới có nhận lại, có buông bớt thì mới có thể cầm lấy những điều quý hơn. Vật chất chỉ là phương tiện, không phải mục đích. Nếu bạn cứ nghĩ đời này phải gom thật nhiều mới an tâm, thì chẳng khác nào chạy mãi trong mê cung không lối thoát. Nhưng nếu bạn dừng lại, buông bớt, bạn sẽ thấy con đường phía trước sáng ra. Giản dị không làm ta nghèo, ngược lại, nó làm ta giàu theo một cách mà không thứ vàng bạc nào so sánh được. Bạn hãy thử một lần dọn dẹp thật gọn căn phòng mình, bỏ đi những thứ lâu nay chẳng dùng. Khi đó, bạn sẽ thấy nhẹ hơn. Không chỉ căn phòng thoáng đãng, mà cả trái tim cũng mở ra. Cuộc đời cũng giống như một căn phòng vậy. Chỉ khi biết buông bỏ, mới còn lại không gian cho bình an và niềm vui trú ngụ. Vậy nên bạn ơi, đừng sợ nghèo khi buông vật chất. Hãy sợ nghèo trong tâm, khi lòng cứ khát khao mãi mà chẳng bao giờ thấy đủ. Buông đi không phải để mất, mà để thật sự được. Giống như bàn tay nắm chặt sẽ không cầm thêm được gì, nhưng khi mở ra, cả trời đất đều có thể rơi vào lòng bàn tay ấy. Bạn thân mến, cuộc đời vốn ngắn ngủi, giữ mãi chỉ thêm đau, đặt xuống mới là thương mình. Hy vọng những lời khuyên này đã chạm đến trái tim bạn và giúp bạn có thêm dũng khí để buông bỏ mà sống an nhiên. Nếu thấy video này có ý nghĩa, hãy thả tim, chia sẻ đến những ai đang cần, và đừng quên đăng ký kênh Cổ Nhân Xưa để cùng tôi đi tiếp hành trình chữa lành bằng Phật Pháp và triết lý sống. Mỗi tuần tôi sẽ gửi đến bạn những lời nhắc nhở dịu dàng để chúng ta cùng học cách buông, học cách sống và học cách hạnh phúc. Chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong nội dung tiếp theo.